Mô tả ngoại hình thằng đấy cho xem nào. Đẹp trai, Thêm. cao hơn mày, trắng hơn mày và đẹp trai hơn mày. Con chó. Thằng ấy bây giờ còn ở Hà Nội không? Ở quê. Đừng để tao gặp cái thằng đấy. Xin chào các bạn. Chào mừng các bạn đã quay trở lại với S Channel. Và đây là Hai thật một lừa. 1, 2, 3. Mình sẽ chọn món là su kem nhân mắm tôm và su kem nhân mù tạt. Từng bị hack điện thoại và bị leak ảnh cá nhân. Suýt nữa bị bố mẹ cho học trường cấp 3 quân đội. Từng không yêu ai suốt 4 năm đại học vì vẫn lụy người yêu cũ. Hack năm bao nhiêu? À, điện thoại nào? Hack điện thoại iPhone 6. iPhone 6 là lúc đấy dùng năm cấp 2 hả? Tao mới Cấp 2 đã dùng iPhone 6 rồi á? Thì sao? iPhone 6 hồi đấy có rồi mà. Sao làm tiền đấy? Leak ảnh gì? Leak một cái ảnh tao chụp với bạn. Sao phải bảo là ảnh cá nhân? Không có mặt tao à? Thì sẽ là ảnh cá nhân. Nhưng mà leak truyền đi những đâu? Nó phát tán lên mạng xã hội, nó phát tán lên Facebook. Nhưng mà tại sao lại bị leak, bị mất điện thoại hay là bị hỏng điện thoại? Đúng, tại mất điện thoại. iPhone rất là khó mà, sao mà mở được mật khẩu? Sao tao biết đấy? Cái ảnh đấy như nào? Ảnh đấy là ảnh tao chụp với nhóm bạn tao ở trung tâm thương mại. Sao mà chụp có 2 người? Chụp với nhóm bạn mà, thì có thể có ảnh có 2 người, ảnh với 4 người, ảnh với 5 người. Rồi xong khi mà phát tán cái ảnh đấy thì sao nữa? Phát tán xong thì nó up lên Facebook. Nội dung gì? Thằng này đang lừa đảo và thiếu tiền. Chả tin. Fact thứ hai, suýt nữa bị bố mẹ cho học trường cấp 3 quân đội. Lúc đấy vì sao mà bố mẹ cho học? Thiếu tính kỷ luật. Bố mẹ muốn cho vào quân đội để quân đội rèn thì chỉ được về nhà chủ nhật thôi. Xong rồi sao bố mẹ quyết định không cho học nữa? Bởi vì tao đỗ trường chuyên. Tao nhớ một lần mày đã kể, đừng kể tao cái này rồi, nhưng mà tao không nhớ rõ lắm cái cột mốc. Nó là cấp 2, cấp 3 hay là đợt hè tao đi học. Ok, tạm giữ. Cái thứ ba là gì? Không yêu ai suốt 4 năm đại học vì vẫn lụy người yêu cũ. Bạn đấy tao biết mà đúng không? Bạn đấy là du học sinh Mỹ. À, là cái bạn rất đẹp. Đúng. Cái bạn người yêu cũ đấy là yêu năm lớp mấy, cấp 3 à? Yêu cấp 3. Nhưng mà lúc đấy trên đây là vì lý do gì? Tao nói chia tay vì nó bận học quá, nó không quan tâm đến tao. Mày kể tao là một ngày đẹp trời mày mặc bắt ra và mày cảm thấy tụt mood và mày chê người ta mà. Ý là đấy là cái hoàn cảnh lúc đấy. Còn trước đấy thì là vì kiểu lạnh nhạt quá. Ý là kiểu nó chăm học quá, còn tao thì lười. Ý là 4 năm đại học mày có từng thích ai không? Có thích. Có kiểu nói chuyện. Nhưng mà không tiến tới một cái vì lụy bạn đấy. Đúng rồi. Thằng Long nó không lụy đến mức mà nó không yêu ai trong vòng 4 năm đại học. Thế cái tính của nó thì không thể như thế được. Chốt! Chốt đi, nói lại đi. Bị leak ảnh là lừa, còn đi quân đội với người yêu cũ là thật. Đọc đi. Ăn đi! Ăn đi! Điêu! Từng bị hack điện thoại vì leak ảnh cá nhân, thì sự là hồi đấy là mình bị mất điện thoại thật. Xong rồi cái thằng đấy nó trộm điện thoại của mình, nó leak ảnh của mình lên Facebook, xong nó tag được cả Facebook mình cơ, mình không hiểu sao nó tìm được Facebook mình. Sao nó mở được mật khẩu điện thoại của mày? Sao tao biết? Thế là nó có ảnh đấy của mình nhá, nó up lên và bảo là mình đang lừa đảo, đang thiếu tiền nó cơ. Thế là xong rồi lúc sau tao report, thế là chả thấy cái post đấy nữa đâu. Xin lỗi bố mẹ cho học trường quân đội thì đúng là thật, cái đấy là fact là thật. Từng không yêu ai trong suốt 1 năm đại học vì vẫn lụy người yêu cũ thì đúng là mình không yêu ai trong suốt 1 năm đại học thật, nhưng mà không phải là vì lụy người yêu cũ. Ăn cái su kem mắm tôm này đi. Đây ngửi mùi mì cay này, cho nó giống với mì cay này. Ăn cái này và kèm một miếng ớt. Ok, làm được mà. Không được cay. Tao từng tỏ tình với một người và bị từ chối. Ok. Tao từng ăn cắm lợn. Và thứ ba là đã từng có ý định quay lại công ty cũ. 2. Yeah. Anh Huy lưu tâm. Đã từng tỏ tình một người bị từ chối. Năm lớp mấy? Cấp 2. Lớp mấy? Lớp 6. Tỏ tình trai gái? Trai! Mô tả ngoại hình thằng đấy cho xem nào. Đẹp trai. Thêm. Rất đẹp trai. Cao hơn mày, trắng hơn mày và đẹp trai hơn mày. Con chó. Thằng ấy bây giờ còn ở Hà Nội không? Ở quê. Đừng để tao gặp cái thằng đấy. Thằng ấy chung lớp với mày à? Không chung lớp nhưng mà chơi cùng nhau. Một nhóm. Mày tỏ tình nó vào dịp nào? Giao thừa. Tại sao lại là giao thừa? Lấy cớ chúc mừng năm mới. Xong sao? Tớ thích cậu à? Sao bạn ấy rep gì? Mà mày biết là bạn ấy từ chối. Ừ. Cái này nó dối chắc luôn.
Nào, cái thứ hai nào, đã từng ăn cám lợn. Yes. Tao tin. Tại sao lúc đấy mày lại ăn cám lợn? Vô tình thôi. Nó bột bột, nó ngô ngô, nó kiểu mềm mén mà nó cám lợn mà không có vị gì. Hồi đấy bao nhiêu tuổi? Thực ra lúc đấy là cũng lớn rồi, vô tình. Lớn là mấy tuổi? Không nhớ rõ lắm, như là cấp 2. Công ty cũ là tên gì? Iheta. Lúc nào? Lúc mới vào channel. Có vẻ lúc đấy Hà đang bị trauma. Lý do là gì? Lý do thì môi trường mới chưa làm quen được nên là bị tách biệt. Sao đấy không làm quen với tao? Mày có đi làm Em cái khoảng đấy diễn ra bao lâu? không nhớ rõ lắm nhưng mà nó mất đi từ lúc bắt đầu hòa nhập với mọi người. Tại sao lại muốn quay với công ty cũ? Có người cũ, có những đồng nghiệp cũ vẫn chơi với nhau. Mình đã từng nghe con vợ Hà bảo là nó chưa từng yêu ai bao giờ và nó cũng ý là kiểu trong chuyện tình cảm nó rất là không quan tâm ấy. Ý là kiểu nó sẽ không bao giờ đến cái bước mà sẽ đi tỏ tình ai đấy ấy. Cái đầu sẽ là lừa. Ăn cám lợn có thể thật vì nó kể rất lưu loát và trông rất là giống cuộc đời nó luôn ý. Nếu mọi người chưa biết, đây là đoạn cảm động chèn cho em nhạc Tôn Hoa Sen. Hà giai đoạn đầu Hà rất là khó khăn để hòa nhập với môi trường channel. Thương Hà lắm. Mình nghĩ đấy là thật. Chốt. Sai thì được. Ha! Tao hơi thất vọng về mày không ạ? Đừng diễn nữa mà ăn mì cay đi. Ăn cắm lợn. Thật. Vô tình. Đừng tỏ tình mà bị từ chối là thật. Thật ra Mình kể cho mọi người là mình là một người đấy mà mình thích ai thì mình thích rất là lâu. Và kiểu gọi là bị ám ảnh, gọi là kiểu obsession, gọi là ám ảnh người đấy, kiểu vậy. Nên là hôm đấy là ngày mà quyết tâm. Sau khi tỏ tình xong mình thấy cũng bình thường và hết thích bạn ấy luôn. đưa Facebook thằng ấy lên, tao xem nào. Nhanh lên. Bạn lấy vợ rồi. Ồ, thế à? Bởi vì tí cũ mình vẫn chơi với các anh chị rất là bình thường. Nhưng mà có một nơi nào đấy phát triển hơn, một cơ hội hơn thì mình nên nắm bắt cái cơ hội đấy và không nên nhìn lại quá khứ mọi người ạ. Nên thế. Tao là thằng đấy, tao nghĩ tao cũng chạy vì đéo ai thích con phải đánh nhau. Yeah. Cho em đôi đũa nào. Rồi. Ngon. Nói cho mọi người nghe nhá. Hà vừa dám rơi mới ớt ở trong ngoài rồi. Cày đấy. Cái món thứ hai tao chọn Đừng chọn này nữa. là một thìa cà phê Laura của chị Nhật Kim Anh thêm một lát ớt ở bên trên. Một món. Kệ tao. Cấp 1 đã được bạn gái tán và mua quà Valentine cho. Đã quẹt phải và trò chuyện với hơn 100 người qua dating app. Đã từng được giải 3 cờ vua thành phố năm cấp 1. Bạn ấy tên là gì? Bạn tên là Thư. Xinh không? Xinh. Bây bạn làm cái gì? Bây giờ không biết. Hết cấp 1 rồi không nói chuyện với bạn ấy nữa. Học cùng lớp à? Khác lớp. Sao bạn lại thích mày? Vì tao đẹp trai. Anh trai của bạn đấy thích chị gái họ của tao. Xong rồi từ đấy mới quen qua nhau. Các bạn mới biết tao. Các bạn thích tao. Rồi lúc nhận được tỏ tình và quà thì mày phản ứng nào? Tao nhận, rồi tao chạy về tao đút vào cặp. Ý là kiểu cái tán đây nó kiểu bạn nhắn tin rồi bạn hẹn. Cấp 1 á? Cấp 1 sao lại dùng điện thoại rồi? À nhờ, hồi đấy nhắn tin chưa nhờ? Rồi, hồi đấy có máy tính rồi. Hồi nhắn tin rồi, lớp 5. Hiểu hồi xưa nha, bọn tao tan học xong rồi bọn tao hay kiểu ra ngoài cổng trường có một cái chỗ để hay tụ tập ở đấy để ăn thì bạn hay rủ tao kiểu cũng hay lên lớp tao tìm tao. Sao hôm đấy? Xong rồi tao nhận, xong rồi tao về tao khoe mẹ, xong rồi bình thường. Cái việc tán tỉnh và tặng quà đấy kết thúc khi nào? Tao không biết nó được coi là tán tỉnh không hay là do tao tự nhận nhưng mà hoặc là mày ngộ nhận. mà ngộ nhận. Cái thứ hai, đã quẹt phải và trò chuyện với hơn 100 người qua dating app. App gì? App Bumble, app Tinder, Facebook dating. Sao mà dùng cả 3 cái app? Thiếu gì app? Mày phân bổ thời gian như nào mà trò chuyện được hơn 100 người vậy? Tao chơi tận 4 năm cơ mà. Có cuộc trò chuyện nào đáng nhớ hoặc là ấn tượng nhất không? Cũng không. Có cuộc trò chuyện nào đi xa hơn không? Không. Chỉ là nói chuyện. Tất cả dừng lại nhắn tin. Mày không sợ bạn nhận ra mày ở SN à? Bạn nhận ra nha. Đã từng gặp ai sau này kiểu gặp lại ai mà nhận ra là mình đã từng quẹt bạn này ở trên ấy Chưa. Thực ra là rồi. Bởi bạn ấy cùng bạn ấy cũng online MEC nên bạn ấy gặp tao. Đã từng được giải 3 cờ vua thành phố năm cấp 1. Giải 3 được thưởng không?
Có, thế là được thưởng 200.000. Thế chả biết gì cả, thấy cái nào nó cũng điêu. Thôi được mày chốt rồi. đi. Cái bàn cờ vua là thật, cái Tinder là sai, còn cái kia là thật. Cái kia là cái gì? Tỏ tình. Hết. Cấp 1 được bạn gái tán và mua quà Valentine cho là thật. Đã quẹt phải và trò chuyện với hơn 100 người qua dating app là thật. Đã từng được giải cờ vua là Thất vọng. Chương trình của ta luôn á. ê, ý là kiểu việc quẹt 100 người rất bình thường. 4 năm mà mày chia ra, ý là kiểu tính ra một năm tao quẹt có 25 người là quá ít ấy. Và trò chuyện ấy, ý là kiểu sẽ đi luôn ấy. Ăn đi! Ăn cái đấu này đi! Chả sao lại Cái tin giải cái cờ cờ vua vua. kia. Tao fake từ đầu đến cuối luôn ấy. Thật ra là có đi thi nhưng mà rớt. Nam ơi, chả ai ăn uống thế bao giờ cả. Ôi rồi cà phê muối nhá. Ôi rồi cà phê chả ai ăn muối. uống thế bao giờ cả. Thôi rồi, tao thương mày á, tao sẽ dầm cái ớt này ra một tí. Đây. Mày ơi, cái hạt ớt là cái cay nhất, mày dầm cái hạt ớt ra. Nó vừa cay mà nó vừa mặn luôn đấy. Tê buồn quá. Tôi đã từng âm thầm tìm việc và apply vào công ty khác để nghỉ Eternal. Ok. Tao đã từng suýt bị chết đuối một lần. Ok. Đấy, cùng là tao đã từng ăn thịt con mèo của tao. Ăn thịt con mèo á? Ăn chưa? Đã từng ăn rồi. Vãi. Có hiểu cái ngu phát đến việc không mày? Đã từng mà. Vãi đã từng ăn con mèo á? À, em chưa chọn. À, mày chưa chọn món. Không biết có phải tao. Biết à? Với lúc mày. Nửa thôi. Cầm ngụm to và xúc miệng. Đọc lại nào. Âm thầm tìm việc và apply vào công ty khác. Thời điểm nào? Tất cả mọi thời điểm. Bây giờ luôn. Cuối tháng. Cuối tháng nào cũng thế. Em mày sẽ làm công ty mới đấy và mày sẽ nghỉ Eternal ấy hả? Còn muốn khác ngon hơn tao sẽ đi. Mày tìm công việc gì? Content, truyền thông, công việc đang làm hiện tại. Mày tìm được bên nào chưa? Chưa à, nên mới ngồi đây à? Mày kể kinh nghiệm trong CV của mày tao nghe nào. Tao xin phép nói thật với mày nhé. Tao không có CV. Tao apply, tao nhắn Qua tin thẳng thread Zalo. à? Nhắn tin thẳng Zalo các thứ cho người ta luôn. Tao rất tiếc. Chưa ai phát hiện lại. Lúc nào cũng tìm luôn á. Vừa bảo là rất là trân trọng cơ hội hiện tại. Mình có thể đi tìm cơ hội mới mà. Họ đi tìm. Dạ, Lần công cuối nhận. cùng mày tìm là bao giờ? Trước Tết à? Cái đợt đấy rất là rảnh. Rồi, fact thứ hai. Suýt chết đuối một lần. Tin. Con này nghịch dại. Chết ở đâu? Ở trường Đại học Công nghiệp Việt Trì. Nhà tao cạnh trường đấy. Không Và sao. lên, và lên đấy chơi, đi cùng em. Hai chị em đang đi ở trên cái thành hồ. Và cái thành hồ đấy nó làm bằng lát gạch hoa. Nó trơn. Vô tình. Thế là sao trượt mẹ xuống đấy. Sao làm sao mà được cứu? Và được một bà hàng xóm của nhà em túm tóc lôi lên. Hai chị em có mất cả dép. Hai chị em đều ngã. Ngã và con này là bị tụt xuống. Cái hồ ấy hả? Không phải cái hồ, nó là cái mà ở trong trường ấy. Bể nước á, bể bơi á. Cái ở trong trường đại học mà nó hay có cái đồ mà nó phun nước lên hoặc là thay vì Hồ nước á. Chết kiểu quá gì được nhỉ? Đó là sâu lắm. Nào cái thứ ba. Bao giờ ăn con mèo của tao? Mày thản nhiên nhờ, mày không có một cái gì tội lỗi với nó luôn ấy. Kiểu nhiều khi nó có nhiều cái yếu tố tác động vào. Nhiều khi mình không phải là mình chủ đích ăn. Mình thấy mọi người, Hà là người yêu mèo nhất mà mình đã từng gặp. Kể đi yếu tố gì về con mèo đấy nào. Mẹ lừa, bố mẹ lừa, bảo đây là thịt lợn, thịt bình thường, thịt chuột thôi, thịt cho ăn. Không biết. Không biết đấy là mèo của mày. Không biết, đi con chó thôi. Chó hay mèo? Con chó cũng thế và con mèo cũng thế, đều là con vật nhà nuôi và ăn sau mà không biết. Bố mẹ mình nấu thịt con mèo nuôi của mày á? Mình xin lỗi mọi người nhưng mà ở quê thì vẫn còn một số cái phong tục là vẫn ăn thịt mèo và thịt chó. Kiểu ăn cỗ bán cái tí vẫn ăn thịt chó bình thường. Thịt mèo thì vẫn Bữa ăn. cơm này có mấy người ăn? Nhà tao, xung quanh nhà tao rất là nhiều người. Bác bá là ở xung quanh hết. Là gọi các bác sang ăn hết. Ăn thịt con mèo nuôi. Một con mèo mà đấy được mấy mâm luôn đó. Nó chỉ tạo được tầm 2 món.
đã tìm việc và apply công ty khác là thật. Suýt chết đuối là thật. Và ăn thịt con mèo nuôi là fake. Chốt. Đúng rồi. Yes. Su. Uống hết nửa cốc cà phê muối Laura Nhật Kim Anh thì nhanh lên. Ta có bảo uống hết đâu, ta chỉ bảo uống ngậm vào bụng thôi mà. Ngậm vào bồn và xúc miệng. Tầm hơn 1 năm trở lại trước đây, mình rất là rảnh mọi người ạ. Mình chỉ có đi lên là và làm soát là mình không có nhiều công việc lắm và mình đã chọn là tìm công việc khác, nhưng mà ông trời đã thương mình và không công ty nào trả lời mình. Thế là mình vẫn có mặt ở đây. Ok. Yeah, và ăn con mèo của mình. Yes. Mình rất là thích mèo, mình không bao giờ ăn thịt mèo. Mình quá là hiểu Hà đi. Và bây giờ thì mời xúc miệng bằng nửa cái cốc cà phê muối Laura đấy đi. Ôi, Nhưng nhiều vào. Mày vẫn uống nữa, đúng rồi. Xúc đi, xúc đi. Kinh quá. Cả cái biển Nha Trang và Đà Nẵng tụ họp trong cái cốc ly cà phê này. nó mặn đắng luôn á. Mình chỉ là kẻ chiến thắng trong ngày hôm nay. Cảm ơn cả nhà yêu. Đó, và đấy là những sự thật thêm về chúng mình, về Bboss, Thăng Long và Thúy Hà nhá. Nếu mọi người có gọi là có thêm câu hỏi thì có thể đặt cho chúng mình thì có thể comment phía bên dưới nhá, chúng mình sẽ giải đáp nhé. Hoặc là chả ai hỏi đâu, nhưng mà thôi được rồi đấy. Tạm biệt nha. Xin chào và hẹn gặp lại. Bye bye.